tassa bhagavato sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato. Ida vassami vasissami, ida te mantra gimisu. Iti bhavo vicinteti, antarayam nabucchati. According to a verse in the book called Dhammapada Bali, we learn that we need to be very careful about the danger of death. Cái đoạn kinh mà ban này ngài đã đọc một ban kinh pháp cú và nói rằng chúng ta phải rất cẩn thận về cái sự nguy hiểm và cái nguy hiểm của sự cái chết. Thầy đọc cái đoạn văn pháp cú và cái đoạn văn nó nói câu văn pháp cú đó nó là chúng ta phải xem xét rất phải cẩn trọng trong cái vấn đề quan sát về sự nguy hiểm của cái chết. Death, we can look at death from two points of view. One is from the conceptual and the other one is from the ultimate view. Chúng ta có thể nhìn sự chết vào trên hai cái góc nhìn, một là cái góc nhìn thực tế, thứ hai là cái góc nhìn của sự thật rốt ráo là trên tế. We should meditate on death both in the conceptual way as well as in the ultimate way. Chúng ta nên làm thiền về sự chết, niệm sự chết trên cả hai khái niệm về thực tế lẫn về trên tế. In the Varanasi Sutta, in one of Varanasi Suttas, the Buddha instructs monks to consider every morning, every evening, their death. In the evening, we consider tomorrow in the morning, I may not be alive anymore, because by that time, maybe I may have eaten something wrong, and therefore I would have problems with my health and I would die. Or I may stumble somewhere and fall and die. Or maybe a centipede or a snake will bite me and I will die. I may not live until tonight, he considers in the morning. I may not live until tomorrow morning, he considers today in the evening. Một trong những bài kinh khi mà nói về quán sự chết thì Đức Phật phải nói vì cô phải quán sự chết cả về sáng trưa chiều. Có thể quán là tôi sẽ không còn sống nữa vì ví dụ như tôi ăn thứ gì ở công ty tôi sẽ chết, hoặc là khi mà tôi đi ra ngoài đường thì tôi bị độc trùng rồi đánh rớt cắn phải tôi sẽ chết, hoặc ví dụ khi mà tôi đi tôi té tôi sẽ chết, nên người thì cô rất phải quán rằng hôm nay tôi ngủ tôi sẽ sáng mai tôi sẽ không thức dậy được, và sáng nay khi bắt đầu mình trở nên quán chiếu có thể tôi sẽ không sống tới chiều tối. As we consider our death in morning and the evening, that is something that provides us with the enthusiasm, with the energy, with the happiness for practice in Dhamma, to practice even in the time when it is the hardest. Khi mà chúng ta quán chiếu về sự chết thì chúng ta vào buổi sáng, và cả buổi sáng và buổi chiều tối mỗi ngày, thì đó là một cái sự động lực, một cái thứ để cung cấp cho ta động lực, lý do và sự hạnh phúc để chúng ta thực hiện việc thực hành pháp liên tục mỗi ngày. So if there is an evil thought in the mind, there always should follow this understanding, oh but wait, with this evil thought you may die. And if you die, you will be born in the world of ghosts, of animals, or in hell. And that is not okay, that's not what I want, right? So I should remove this evil thought, and I should engage only in the good, in the meritorious thoughts. Khi có kiện cái tư tưởng bất thiện, số ác mà khởi lên thì chúng ta phải lập tức quán chiếu rằng với cái tư tưởng này, tôi phải chết với cái tư tưởng này, tư tưởng số ác này, và điều đó sẽ dẫn tôi rớt xuống địa ngục. Chính vì vậy nó sẽ làm cho chúng ta phải năng động, phải là tích cực để mà loại trừ cái tư tưởng số ác này ra, và từ đó trong ngày chúng ta chỉ có trong đầu có những cái suy nghĩ tốt, thiện lành và về công đức mà thôi. But think about it. If I have to choose between evil thought and meritorious thought, it is always a better deal. It is always a better business for me if I choose
the meritorious thought. Because with evil thought, I will make a wrong deed, a wrong thought, a wrong speech, or wrong action, and moreover, I may fall into bad, I may get an unpleasant, suffering life in my next life. On the other hand, if I have a meritorious thought, then not only that I may be happy now, because other people are happy that they meet, that they know someone who has meritorious thoughts, meritorious speech, meritorious action, but at the moment when I die, if I also combine it with observing the mind or observing the body, not only that I may be born as a human or in heaven or even in the Brahma realm, but I'm very powerful concentration practitioner, but I actually may even attain Nibbana if at that moment I realize impermanence at the deeper level. Khi mà chúng ta bàn về chuyện mà lựa chọn những tư tưởng xấu ác, bất thiện, những tư tưởng thiện lành, công đức, thì rõ ràng như chúng ta thấy rằng cái việc mà lựa chọn những tư tưởng thiện lành rất là tốt, là một cái sự tuyệt vời. Tại vì sao? Là khi mà chúng ta suy xét nếu mà chúng ta có những tư tưởng xấu ác thì nó sẽ dẫn tới những hành động xấu ác, những cái lời nói xấu ác và những cái suy nghĩ xấu ác. Và chính vì vậy những cái xấu ác đó, khi mà chúng ta chết, chúng ta đi xuống quả xứ cõi thấp. Còn ví dụ khi mà mình có những cái tư thiện lành, nó sẽ dẫn đến những cái hành động, lời nói và suy nghĩ thiện lành, và nó sẽ mang tới cho ta cái sự lợi lạc trong đời này. Có những người xung quanh họ biết cảm thấy rất là vui vì có một người đem những tư tưởng thiện lành, và thậm chí là nếu mà sâu xa hơn, khi mà mình không có những tư tưởng thiện lành đó, mình không chỉ có thể tái sanh thành thiên nhiên và làm nhân và thiên, mà khi mà chúng ta kết hợp những tư tưởng thiện lành, nó có sự quan sát, thiện tương sát, thì khi quan sát hơn và tâm, thì ngay trong cái giới tự con đó, nếu chúng ta đủ nhân duyên thì chúng ta có thể tái sanh làm thiên, làm nhân, hoặc có thể đạt cái niết bàn, cái giây phút mà tái sanh đó. You may sometimes think, well, if I do this evil, if I tell this lie, or steal this thing, or if I commit sexual misconduct, or maybe drink some alcohol, I will make someone else happy. So let me make the other person happy. That is good, isn't it? But it isn't good. They may be happy for a little while, but because you made them happy by evil, then they will require your evil again, or from someone else. And moreover, for your evil, you have accrued, you have collected that deed, and you will suffer in this life and in the future as well. It is never worth it to make another person happy by evil. Chúng ta có thể suy nghĩ được rằng, suy nghĩ là nếu mà chúng ta có thể hy sinh, chúng ta chúng ta trộm cắp, chúng ta tà dâm, chúng ta nói dối, chúng ta ủng hộ để làm người khác vui vẻ, vui lòng, thì có điều đó cũng tốt. Thì vui lòng để làm gì cho người khác vui lòng, nhưng thực sự đó không đúng. Tại sao? Tại vì chúng ta đang làm một thiện việc, và họ chỉ vui lòng được một khoảng thời gian ngắn thôi, và họ sẽ bắt buộc chúng ta phải làm lại cái một thiện việc đó lặp đi lặp lại một lần nữa, và chúng ta sẽ phải tiếp tục làm những cái thiện việc đó liên tục như vậy, và thực sự điều này nó sẽ làm mang tới sự khổ đau trong đời này đời sau cho người làm và những người khác nữa. In one discourse on the Bodhisattva from the Buddha is visited by young men, and the Buddha asked them, do you follow the Bodhisattva? Do you follow the 8 rules, 8 precepts during the Bodhisattva? And they say, Venerable Sir, sometimes we follow, sometimes we don't follow. Trong cái bài kinh về nói về Bodhisattva lễ tự tướng, thì khi mà có những cái vị mà cư sĩ tới Đức Phật phải hỏi là liệu các ông có theo bát giới hay không, bát quan trai giới hay không, thì cái vị đó đã trả lời và Đức Thế Tôn là đôi lúc chúng con theo, đôi lúc chúng con không theo. And the Buddha says, oh, that's very bad for you, that sometimes you follow and sometimes you don't follow. And then the Buddha seems to imply that you actually can think about Dhamma as a kind of like business, like be careful, what do you get for what do you do? Now, the Buddha says, suppose that someone will give you one kahapana, let's say that's like $1 million. Just for example, one kahapana had a different value. So suppose that you get $1 million for following 8 precepts one day. Would that be worth it? Would you then follow your 8 precepts one day if you get $1 million?
Và Đức Phật đã muốn nhấn mạnh và nói là cái điều đó thật sự không tốt trong khi mà ông giữ đôi lúc ông giữ bát giới đúng không? Mà Đức Phật nhấn mạnh là cái việc mà giữ giới, họ giữ giới giống như là một cái sự kinh doanh là ăn vậy đó. Ví dụ như là xem xét những cái hành động nó sẽ mang lại lợi lạc gì, có lời gì không chúng ta. Và Ngài Sarana nói ví dụ như bây giờ chúng ta hãy xem xét thử xem khi mà chúng ta làm giữ giới chúng ta có lợi gì, chúng ta không giữ giới chúng ta có lợi gì. Ngài Sarana nói bây giờ chúng ta thử xem xét coi nếu mà có ai nó nói bạn hãy giữ bát quan cây tới 1.000 đi rồi bạn được 1 triệu đồng thì chúng ta có làm hay không? So they say, oh Venerable Sir, yes, that would be worth it, because sensual pleasures are empty, but it is much better to follow the precepts. And the Buddha says, well, what if you follow the precepts and someone gives you 10 million dong, or 100 million dong, or 1,000 million dong? Will you then follow the precepts? And they say, yes, of course, we will follow that. And the Buddha says, now suppose that you would follow the precepts every single day, and you would put that 1 million dong aside. Can you imagine how much money you would have at the end of your life just for following 8 precepts? Và khi mà Đức Phật hỏi, ví dụ là Đức Phật hỏi người đó nếu mà có người cho 1 triệu đồng 1 ngày để không hỏi con trai này có làm không? Vâng, làm tiếp. Thì rõ ràng nhất là điều đó rất là lợi lạc. Vì sao? Tại vì những cái lạc thú của trời nó vốn là trầm trọng, nhưng mà thọ giới để là sẽ thuốc còn thêm có cả tiền nữa. Và hãy cái suy nghĩ ra là có người là 10 triệu, 100 triệu mà cũng không kịp tới 100 triệu nữa. Là nếu chúng ta cứ thọ giới 1 ngày chúng ta được 1 triệu đồng thì chúng ta suy xét cái tới phút và chúng ta sẽ được biết bao nhiêu tiền mà nếu chúng ta thọ các quan hệ giới 1 ngày. So the Buddha then explains that many of his students get even much more than this, that they become enlightened, that they become stream mentors, swamp returners, non-returners, arahants. So then these young men said, okay, so Venerable Sir, we will follow 8 precepts every Bodhisattva day. There are 4 Bodhisattva days every lunar month. Và Đức Phật nói rằng bây giờ ông khi mà ông đã biết, ông thấy cái số tiền ông có rất là nhiều rồi, nhưng mà cái điều ông đạt được, cái điều đó nó sẽ còn lớn hơn nữa, lợi lạc cao nữa khi mà chúng ta giác ngộ, tức là vị Bậc Thánh, nhập lưu, nhất lai, thất lai và đa thắng thì chúng ta được lợi lạc nhiều hơn nữa. Hãy suy nghĩ thử xem và cái vị cư sĩ đó là hơn và Thế Tôn có hiểu con hứa sẽ là thọ trì bát quan trai giới vào mỗi dịp thọ bát quan trai giới, còn 4 ngày 1 tháng một lần. So see how the Buddha found following 8 precepts such important and basic part of your life. Then how can any one of you say, oh, following 5 precepts is difficult? Và hãy thử tưởng tượng xem Đức Phật đã hãy nhấn mạnh rằng cái việc mà thọ trì bát quan trai giới là cực kỳ quan trọng trong đời sống của chúng ta rồi, đã quan trọng như thế rồi mà và lại không, vì sao các bạn lại chỉ nói rằng là tôi không thể giữ được giới. So 5 precepts must be followed. Even if you die, your 5 precepts must be followed. But most of the cases, it's not about death. It's just if you tell the truth, you will not get so much money. Or if you do not drink alcohol, then the other person will say some bad word about you. Và cái việc thọ trì ngũ giới đôi lúc nó không phải là chúng ta thọ trì ngũ giới cho dù cho nó ảnh hưởng cái sinh mạng của chúng ta mà thật sự mà hầu hết cái trường hợp chúng ta phá giới đều có liên quan đến sinh mạng chúng ta, chỉ phá giới thì chúng ta nói dối thì chúng ta không được nhiều lợi, thu nhiều lợi và đôi lúc chúng ta uống rượu của người khác, vì khi mà chúng ta từ chối rồi cho người ta sẽ chửi mình nói xấu mình vậy thôi. Always remember death. At the moment of your death, can you say, from the moment I started to follow the Buddha until now, I never ever broke my precepts? If you can say that, that is so good for you. Và chúng ta hãy quán xem xét coi và thời điểm mà cận tử của chúng ta, và chúng ta có thể tự hào chúng ta nói rằng kể từ lúc tôi quy Phật pháp Tăng Tam Bảo thì tôi chưa bao giờ phá ngũ giới, cái đứt ngũ giới thì điều đó nếu mà chúng ta có thể trả lời đúng thì điều đó sẽ là điều rất tốt và lợi lạc cho chúng ta. No one will guarantee you that you will live until tomorrow. All
trên đời này không ai có thể bảo đảm là chúng ta sẽ sống được tới ngày mai, và chúng ta sẽ chết bất kỳ lúc nào. Và khi mà suy xét thì liệu chúng ta chuẩn bị sẵn sàng cái điều đó chưa? To get ready for death, we follow, we observe the death in the ultimate sense. We observe the arising and passing moments of the mind and the arising and passing moments of the body. Để mà chuẩn bị cái chết đó thì chúng ta phải quán sự chết theo nghĩa kinh tế tối hậu. Nên sao chúng ta quán sự sanh và diệt của tâm và sự sanh và diệt đi của thân các tình sát na. When you follow Vipassana practice, when you observe the mind and the body as they arise and pass, you realize that there is nothing else. That these are just conscient phenomena. A phenomenon, because of this phenomenon, another phenomenon arises. And you observe that everything is complete. It is not perfect, it is suffering. But it is complete. There is no space where you could put anything that lasts more than one moment. Và khi chúng ta quan sát những cái điều đó thì chúng ta sẽ thấy được rằng thật sự không có gì khác ngoài sự sanh và diệt của tâm tình sát na của thân và tâm này. Và thậm chí là chúng ta không thể tìm thấy được, không thấy cái khoảng hở, cái khoảng trống nào để mà chúng ta nhét vào một cái thứ gì đó trên đời này có thể sống, có thể tồn tại trên một sát na là chỉ toàn sát na sanh và diệt liên tục. So as you see that everything is complete and there is no space for any self or for anything permanent or anything reliable, then you have to decide whether you want to accept this truth or whether you want to continue with the delusion that maybe there is something permanent. Và khi mà chúng ta nhận thấy được cái bản chất vô thường, khổ, vô ngã từ sự việc, và chúng ta thấy chỉ là sự sanh diệt liên tục của tâm tình sát na của tâm và tâm này thôi, thì tới giai đoạn này chúng ta chỉ còn lại được hai lựa chọn, đó là một là chúng ta sẽ chấp nhận cái sự thật về khổ đế này, hay là chúng ta lại tiếp tục cái sự lừa đảo bởi cái lừa đảo bởi cái sự ảo tưởng mà chúng ta đang có được từ trước đến giờ. This is a very advanced stage in meditation, and some people may need even decades to come to this level. But when you come to this level and you decide, well, maybe some of the delusion is okay for me, then you actually start completing. Và cái giai đoạn mà thấy được sự sanh diệt này và thấy được sự vô thường khổ vô ngã này thì là một cái giai đoạn rất là cao cả của thiền tuệ rồi, thiền định rồi, thiền tuệ rồi. Và nhưng mà không, và có thể nhiều người phải tốn một cả hàng kỹ để mà đạt cái giai đoạn này. Và thậm chí là khi mà có những người mà tới giai đoạn này mà lại có một suy nghĩ là đôi lúc các bạn một cái bài ảo tưởng không được, và đôi lúc tôi hay chấp nhận một bài ảo tưởng, thì chính cái câu đó lại là bắt đầu cho cái người đó quay trở lại cái xuất phát. So to get ready for this, so that you win over the Mara of defilements, you need to practice 3 trainings. And that is Dhamma, generosity, Sila, which is ethics, following rules, and then Samadhi, concentration. Và để vượt qua được cái độ ma môn của phiền não này thì chúng ta phải thực hiện được 3 học. Có nghĩa là Dhamma là bố thí, Sila là trì giới, và Samadhi là thiền định tham thiền. In Dhamma and generosity, you give up your material possession. You realize what was yours now is not yours. Then how could it be yours if it is now not yours? Well, then probably it never was yours. It was just your concept, your idea. Trong cái vụ trong cái điều là bố thí thì chúng ta cho đi những cái thứ, chúng ta cho đi những sở hữu mà về quy ma chất vật chất chúng ta, mà thậm chí chúng ta đã nhận được rằng cái thứ này nó chưa bao giờ là của mình, nó chưa bao giờ thực sự là của mình cả, mà nó chỉ là cái khái niệm. Chúng ta có khái niệm về sở hữu, khái niệm về sự chiếm hữu thôi, chứ thật sự nó chưa bao giờ là của mình. If these hands and these legs and these eyes were yours, well then you could say, okay, so now I'm 80 years old, maybe
like they were when I was 20 years old, or maybe be like they were when I was 15 years old. We can't say that. They appear without your design, without your decision. They get old without your power, and they leave. They decay without any your power. Và nếu người ta thấy rằng cái tay hoặc cái chân này là của mình và mình sở hữu nó, mình có quyền lực của nó, chúng ta thấy là bây giờ tôi 80 tuổi rồi, hãy làm cho cái tay cái chân tôi mà nó khỏe, nó tươi đẹp như tôi thôi. Năm 20 tuổi tôi muốn cái tay chân nó như là năm 50 tuổi. Thực sự nó là chúng ta không thể làm được gì đó mà nó không là vô ngã, nó không là của mình, mà nó không thể quyền lực và sự kiểm soát hàm lên những cái bộ phận thể thân thể vật chất của chúng ta. So in the ultimate sense, if we see, actually when this body is not mine, then how can I say that a house or motorbike or wife or husband is mine? Và theo nghĩa chân đế, học thuyết với cái nghĩa chân đế, chúng ta thấy rằng cái cơ thể này, tay chân này không thật sự là của mình, không phải là của mình. Thì làm sao chúng ta có thể nói được rằng nhà, cửa, xe cộ, thậm chí là vợ chồng là sở hữu của mình đấy. So this is an insight that you may get from generosity alone. As you give food, as you give robes, as you give place to stay, as you give medicine, you gradually come to this understanding, everything is impermanent, nothing is mine. Và cái tuệ giác mà có được này là tuệ giác thuộc ý đến từ cho chúng ta mà bố thí mà thôi, là khi mà chúng ta bố thí liên tục như vậy chúng ta sẽ thấy là thực sự không có gì là của tôi cả, thật sự không có gì là của tôi cả. Then you practice with sila, with ethics, not after you master generosity. No, your generosity is supported by your ethics, and your ethics is supported by your generosity. As you dedicate yourself to following that 5 precepts every day and the 8 precepts on every Bosata day, then you learn, so I am not the mosquito killer. I am not the drunkard. I am not a liar. Everything is impermanent, and I can decide whatever I want to be. Not only that an evil person can become a good person, but be careful, a good person can become an evil person. Và sau khi đã thực hành và chúng ta khi chúng ta hoàn thế giới hạnh thì chúng ta không thực hành giới hạnh sau khi chúng ta đã hoàn tất cái việc bố thí, mà chúng ta sẽ thực hành giới hạnh song song, và việc giới hạnh sẽ hỗ trợ cho bố thí và bố thí sẽ hỗ trợ cho giới hạnh, và hai đó sẽ hỗ trợ lẫn nhau. Khi mà chúng ta thể tự nói rằng tự tin chúng ta giữ giới giữ giới liên tục mỗi ngày thì chúng ta quan trai giới vào những ngày bản quan trai. Vì khi mà chúng ta thực hiện cái đó chúng ta sẽ thấy được rằng chúng ta sẽ tự tin là tôi sẽ không phải là một con người phạm giới sát sanh tôi chỉ mỗi ý kiến mà tôi thành người một cái thân sẽ những rượu sân nói dối, và chúng ta phải làm mọi thứ đều là vô thường cả. Và như cái giữ giới này chúng ta phải chú ý là cái giới là không phải cái điều là cái người xấu không thể trở thành người tốt, nhớ là phải cẩn thận bất kỳ người tốt nào cũng có thể sẽ trở thành người xấu. Even after 20, 40 years of following 5 precepts and 8 precepts perfectly, you cannot rightly say, I am the one who follows the precepts. Because maybe tomorrow you will break them. Or maybe you will die and you will be born as an animal, and as an animal you will break them. Nobody can guarantee anything about your ethics until you achieve at least the first level of enlightenment. Và cái điều này rất là đáng tiếc, vì sao? Tại vì chúng ta thậm chí chúng ta có thể giữ giới các hoàn hảo trong vòng 20 năm hay là 40 năm, nhưng mà lúc đó chúng ta cũng không thể nói chúng ta là người có giới được giới hoàn hảo được. Tại vì cái ngày mai chúng ta sẽ phá giới, chúng ta bắt qua cái giới, hoặc là nói là chúng ta sẽ chết, chúng ta sẽ phá sanh thành một con thôi. Và lạc sanh thì chúng ta mất giới thì là chắc chắn sẽ phá giới. Chỉ cho đến khi chúng ta đạt một tầng thánh đầu tiên, nhận lưu đầu tiên, chúng ta nói là chúng ta có giới hoàn hảo chắc chắn thôi. The mind is very fast and very dangerous. If you want to achieve good, you will need to be mindful so that you can attain it and achieve that what you want. Cái
cái tâm trí của chúng ta rất là nhanh nhạy và rất là nguy hiểm. Và nếu mà chúng ta muốn kiểm soát được nó, thuần hóa nó, thì chúng ta phải luôn luôn chánh niệm, và chỉ với chánh niệm thì chúng ta có thể hướng tâm trí chúng ta đến những điều tốt chúng ta cần làm. Your mind and body are like a cobra coiled on your head, just waiting for the right moment to bite you and kill you. Cái thân và tâm này chúng ta được ví von như một con rắn hổ mang rất là, và nó luôn luôn nó cuộn tròn chờ sẵn để mà nó bùng lên, nó cắn và giết chết chúng ta. Nên chúng ta phải cẩn thận và thân và tâm này. So you always need to be careful. You always need to be there in the present moment and be there, ready to catch. You need to be ready to catch your evil thought. You need to be ready to catch your evil speech or evil action before they happen. Only mindfulness can do that. Và chúng ta phải rất là cẩn thận và luôn luôn lúc nào cũng vậy là cũng suy xét và có chánh niệm để sao, để mà sống, để chúng ta trú trong hiện tại và chờ sẵn có thể mà bắt lấy được một chuyện tư tưởng xấu ác, tư tưởng suy nghĩ lời xấu ác trước khi nó xảy ra, thì chỉ có duy nhất chánh niệm và sống trong thực tại thì chúng ta mới thực hiện được đó thôi. So discarding this idea that I am like this, or I will be like this, or I want to be like this, discarding that idea, you have come to the level where you have understood impermanence in the level of generosity, not self in the level of ethics, and now you can move on to removing your 5 hindrances of lust, ill will, restlessness, then worry, lust, ill will, sloth and torpor, restlessness and worry and doubt. And that you can do only through meditation and concentration practice, samatha practice. Và chúng ta phải từ bỏ những cái tư tưởng như là tôi là người như thế này, tôi sẽ trở thành người thế này, tôi muốn trở thành người thế này. Chúng ta bỏ cái tư tưởng đó đi. Và bởi vì thực hiện với sự mà thực hiện, chúng ta đạt tới tầng tự giác đầu tiên về vô thường và việc bố thí. Chúng ta đạt tới tầng tự giác thứ hai thì là vô ngã và việc tự giới rồi, thì chúng ta sẽ bước thêm một tầng nữa, chúng ta sẽ loại trừ 5 chì cái về tham dục, sân hận, hoài nghi, tự tối quá và vô trần vị vi. Thì bằng việc thực hành thiền định, thiền chỉ, samatha, thì chúng ta sẽ thực hiện được loại trừ 5 chì cái này. This requires extraordinary mindfulness, extraordinary enthusiasm. You need to meditate on that every day to remind yourself of the importance to fight with the Mara. Và điều này cần sự cố gắng rất dữ dội, cần sự tinh tấn cực kỳ nhiều, và chúng ta phải cố gắng chánh niệm, tỉnh giác hàng ngày liên tục để chúng ta có thể chiến đấu chống lại được ương ma. There are 5 kinds of Mara. Có 5 loại ương ma: Mara, là ma vương, ma vô hay là ma vương. In the first Mara that you have probably heard of is the God Mara. The Mara who is the God of the Paraminita, also of the heaven, and he thinks that he has all the world in his power. Sometimes he's having fun even with the Brahma who thinks to create the world. He's wrong about that. Ma đầu tiên là thiên ma, đó là vị ma vương đứng đầu cõi trời giới. Thứ 6 là tam pháp tự tại thiên. Thì các bạn có thể đã nghe được rồi, người mà đã tới rồi quấy phá Phật khi cái Phật kiến thành đạo là những người này, người đã là chủ nhân của cả cõi giới này, đứng đầu cõi giới này thôi, còn thách thức cả những tính phạm thiên. According to the Vajrayana, which is a supplementary to Vinaya scriptures, we learned that Venerable Upagupta actually tamed Mara by his psychic powers. So according to the scripture Vajrayana, actually Mara, as the god, has no more influence on you. We are free from him. Và theo phụ giải của Đại Luật thì một vị đại đức đã hàng phục được ma vương vị thiên ma này bằng sức mạnh thần thông của ngài.
thiên ma này thì thiên ma này đã không hề có ảnh hưởng tác động xấu đến chúng ta được nữa đâu. But be careful, when the Buddha, a short time before the Buddha was achieved enlightenment, he was visited by Mara, from the god Mara, with 10 armies. Even though Mara is no more nature, there are still the 10 armies that are waiting for you. Nhưng mà hãy cẩn thận nha, tại sao? Tại vì thậm chí mà trước khi Đức Phật thành đạo thì thiên ma này đã tới quấy phá Đức Phật cùng với 10 đạo Linh ma. Và mặc dù hiện giờ thì thiên ma này không còn quấy phá chúng ta, tất nhiên hãy cẩn thận, 10 đạo Linh ma nó vẫn còn ở đó. Then the remaining 4 kinds of Mara, they're the Mara of death, the Mara of the 5 aggregates, the Mara of Sankhara, of our actions, which are based on ignorance, and then Mara of defilements. Và còn 4 loại ma khác là tử ma, ngũ ma, hành ma là cái ma được tạo ra bởi những hành động nghiệp chúng ta, và cuối cùng là phiền não ma, 4 loại ma. So this way we have Devamara, Majjumara, then we have Abhisankaramara, Kilesamara, and Kanthamara. So this way we have 5 kinds of Mara. Now you cannot do anything with the Mara of death that's coming anyway. You cannot do anything with the Mara of Kanda until you achieve Parinirvana. You will have the 5 aggregates. But you can do something with the remaining 2. You can fight, you can remove the Abhisankara Mara and the Kilesa Mara. Abhisankara is the Mara of your actions that are based on ignorance. Avidya, Vajja, Sankara, I'm talking about that Sankara. And then Kilesa Mara is the Mara of the defilements, Lobha, Dosa, Moha. Trong năm loại phiền não ma thì thiên ma là đã không còn tác động chúng ta nữa, còn 2 loại ma khác là ngũ uẩn ma thì chúng ta không thể phát được ngũ uẩn ma cho đến khi chúng ta ngũ ma và tử ma, chúng ta sẽ không phát được 2 ma đó cho đến khi chúng ta đắc quả là hạnh niết bàn. Trước khi đắc niết bàn chúng ta sẽ không còn ngũ uẩn ma, nhưng chúng ta sẽ đối đầu với 2 loại ma còn lại là hành uẩn ma và phiền não ma thì những hành động tu tập để loại trừ phiền não hành động bất thiện chúng ta bỏ đi. So that's why I say you need to fight with Mara. You're actually fight with the mind. The fight with the mind is more difficult than the fight with all armies of the world. Và khi mà tôi nói về việc mà đấu tranh chiến đấu với các ma quân, không phải ma thì chúng ta nghĩa là chúng ta đang chiến đấu với tâm trí chúng ta, và việc chiến đấu để chiến thắng tâm trí ta sẽ rất là khó khăn, và nó khó khăn hơn việc chiến thắng tất cả loại binh trên quân binh trên toàn cõi cầu trên cả thế giới này. When you have thus mastered your understanding of impermanence through generosity, understanding of not self, through observance, through your ethics, and then have fought with Mara and well defeated him in terms of the 5 hindrances, then you can fight with that you have achieved. If you have achieved jhana through fighting of the 5 hindrances, then you have only one enemy, and that is the jhana itself. Và khi mà chúng ta đã đạt được tự giác của vô thường thông qua việc bố thí, đạt tới tự giác của việc vô ngã trong việc giữ giới, và chúng ta đạt tới một tầng cao hơn nữa là chiến thắng được các loại lương ma, có thể chúng ta chiến thắng được 5 chì cái và việc thiền định, thì tới cái giai đoạn cao này chúng ta chỉ còn duy nhất kẻ thù thôi, đó chính là bậc thiền. Chúng ta chỉ còn duy nhất khi mà chúng ta dùng bậc thiền chúng ta 5 loại lương ma đó thành công chiến thắng được 5 chì cái, thì chúng ta nghĩ là chúng ta chỉ còn chiến thắng duy nhất một kẻ thù, đó là bậc thiền, chính bậc thiền. The Buddha praised jhanas so much, and it is very powerful, very helpful if you achieve a jhana. But while jhana is a good friend, it is a very bad lord.
định là một người bạn tốt, người bạn lành, nhưng là một công cụ tồn tại. Even with jhana, you have not freed yourself from death. You need to continue meditation on death every day, and realize that even with jhana, you are still subject to death. And after some time you die, you may be born in the Brahma realm, but even in the Brahma realm, there is a limited lifespan. You may die, you may be born in the lower realms, and after some time even in the hell. Và với bậc thiền này chúng ta chiến thắng tạm thời của 5.000 cái của chúng ta sẽ làm cái điều rất là tốt của chúng ta, và nhưng mà chúng ta hãy nhớ rằng thậm chí cả chúng ta phải đấu tranh, chúng ta phải quán tưởng sự chết mỗi ngày, và chúng ta hãy nhớ rằng thậm chí với bậc thiền này chúng ta vẫn là đối tượng của tử vong, và mặc dù mới khi chúng ta chiến thắng thì để chúng ta có thể tái sanh là một vị phạm thiên với thợ tuổi rất là lâu dài, nhưng cái vị phạm thiên đó sẽ vẫn phải chết và vẫn phải tái sanh vào những cõi thấp, và thậm chí chúng ta còn tái sanh vào những cái hạ xứ nữa. So jhana is not a victory. Jhana is just a tool for your victory. Nên mà thiền định jhana không phải là sự chiến thắng, mà jhana chỉ là một cái công cụ để dẫn tới sự chiến thắng của chúng ta mà thôi. When you have achieved deep concentration, there are two things you can do to be successful. Khi mà chúng ta đã đạt tới cái mức thiền định thâm sâu rồi thì có hai điều để chúng ta thành công, hai điều chúng ta cần làm thành công. The Buddha taught both of them. Đức Phật đã giảng dạy về cả hai điều đó. You will need to consult with your teacher then which of the two is good to try first. Và chúng ta phải tham vấn với thiền sư đó là về cái công cụ nào thì chúng ta sẽ thích hợp, chúng ta thử thiền trước, thử trước. When you have achieved jhana or very deep concentration, and it really works well, and you're very happy with that, and you're very satisfied with that, then either you can make use of your jhana or you can destroy jhana. These are the two options. Và khi chúng ta đạt được tới mức thiền định thâm sâu rồi và nhận định rất dễ dàng, chúng ta cảm thấy rất hạnh phúc, rất hài lòng của thiền chúng ta thì có hai cách. Một là chúng ta sẽ sử dụng cái bậc thiền đó, hai là chúng ta phải phá hủy cái bậc thiền đó. So how do you make use of your jhana to achieve freedom from death? Và chúng ta sẽ sử dụng cái bậc thiền chúng ta như thế nào để đạt được tới sự tự do, tự giải thoát và tử vong? Right after you exit from your jhana, you need to observe suffering, the truth of suffering, the truth of the cause of suffering, that's craving, the truth of cessation of suffering, that's cessation of craving, and the truth of the Eightfold Noble Path. Và sau khi chúng ta vừa thoát khỏi bậc thiền thì chúng ta phải lập tức quan sát về tứ diệu đế, là về khổ đế là sự tham, khổ đế về sao tập đế là tham ái, diệt đế là sự kết thúc của tham ái, và đạo đế là con đường dẫn tới sự chấm dứt tham ái. So if you can do that, you will actually follow the Buddha way. This is exactly how the Buddha became a Buddha. The Buddha achieved the fourth jhana through observing the breath. Then he exited that jhana and he observed the Four Noble Truths through the accuracy and through the pliability, the power, very extraordinary power of his mind that he gained through the jhanas. The jhanas gave him the power to observe the Four Noble Truths, and the Four Noble Truths gave him the power to become a Buddha. Nếu chúng ta làm được cái đầu tiên là gì? Chúng ta đã đi theo con đường với Phật thành đạo. Có thể sao là ngay sau khi Ngài đạt được tứ thiền bằng các thiền định hơi thở thì Ngài xuất khỏi tứ thiền đó và dùng cái trí tuệ, cái sự thông sâu của cái tâm trí định là có được từ những cái bậc thiền thông sâu đó để quán về cái lý tứ diệu đế. Và rõ ràng nhất là cái bậc thiền đó, cái sự bậc thiền để thông sâu đó sẽ là mang lại sức mạnh, sự tĩnh lặng, sức mạnh thông, sức mạnh rất là yếu, rất là mạnh trong tâm trí là để quan sát tứ diệu đế. In there, Jakarta,
portion of Vinaya Pitaka, which is actually the very first portion of all of our scriptures, the very first thing you will read if you read our scriptures. And in Vinaya Pitaka, the Buddha explains to the Brahmin who visited him that when the Buddha achieved the fourth jhana, the Buddha then with this extraordinary power first looked at his past lives. Then, through this extraordinary, the Buddha again repeats it for all of the three psychic powers. For the first one, the Buddha explains, he used this power from the fourth jhana to see his past lives. Then again, he used that same power from the fourth jhana to see arising and passing, birth and death of other living beings, according to their good and bad deeds. And through the power of the fourth jhana, the Buddha then observed the Four Noble Truths and became the Sammasambuddha. Trong những văn bản mà đầu tiên của kinh điển Pali, Đức Phật đã giải thích cho những cái vị Bà La Môn về cái cách mà ngài sử dụng tứ thiền. Tức là sao? Khi mà ngài đề xuất vào tứ thiền lần đầu tiên thì ngài dùng cái sức mạnh không sâu mà của tâm trí mà có được cái thiền định đó, ngài quan sát vào cái đời sống phía trước của ngài và đạt được túc mệnh linh, và sau đó ngài quan sát cũng với sức mạnh của bậc thiền không sâu đó, ngài quan sát cái tương lai sẽ sanh diệt như tiên và ngài đạt được thiên nhãn linh. Và cũng với cái sức mạnh khi mà của cái trí tuệ không sâu đó mà có được khi mà tiếp xúc vào bậc thiền tứ thiền thì ngài quan sát tứ vị đế và giải thoát giác ngộ phải trở thành một vị Phật chánh đẳng giác giác. And the second way is destroying your jhana. Of course, you do not destroy your jhana, but that's actually how you work. After you exit from your fourth jhana, or the third, or second, or at least the first, Visuddhimagga, the great guide of meditation teachers, suggests that you look, where is this jhana coming from? And as if you were searching, as if you were following after a snake that entered your house. You follow after the snake and look, where does the snake live? Where is he coming from? In that same way, you follow the base of your jhana, and you will find it in your fleshly heart. Và cái thứ hai là phá hủy bậc thiền, thực sự đó cái cách quý bom thì chúng ta không phá hủy nó, nhưng mà theo trong tình đạo của thầy là khi mà chúng ta xuất khỏi nhất tứ thiền, tam thiền, nhị thiền, sơ thiền, chúng ta sẽ quán xét lại để xem coi cái nguồn gốc. Chúng ta thấy bậc thiền, cái thiền định chúng ta có nguồn gốc từ đâu. Giống như là chúng ta đi thấy con rắn, chúng ta dò cái con rắn nó ở cái ổ con rắn nó nằm ở đâu, cái con nhà chúng ta để chúng ta bắt được nó, thì chúng ta thấy là cái sự khởi sinh xuất phát của thiền nằm ở trong các rốn kinh nghiệm ở người đây là tâm căn. And then, as you see that all of the jhana, all of that happiness and pleasure, and almost permanent like happiness are entirely dependent on this piece of flesh, then you observe how the piece of flesh is impermanent and dependent and unreliable. And through understanding that the body is impermanent and unreliable, you realize that the mind as well as the jhana are impermanent, unsatisfactory, and not self, and you may achieve freedom from them. Và khi mà chúng ta thấy được cái đám rối thần kinh, chúng ta cái nguồn gốc căn bản của thì định ra, chúng ta thấy tất cả những điều khác, giống như là sự hạnh phúc, sự an vui, sự bình an, đau khổ, khổ đau thì nó cũng chỉ là xuất phát từ cái thịt nhỏ xíu, cái tâm can nhỏ xíu chúng ta thấy được là cái sự vô thường, khổ và vô ngã của từ đó là của từ cái điểm thân sáng đó rồi chúng ta mở rộng ra chúng ta thấy cái tâm trí của chúng ta cũng vô thường, khổ và vô ngã như vậy thôi. Như bậc thiền, như sự an vui, như sự hạnh phúc đó đều là vô thường, từ đó chúng ta lại được sự giải thoát giác ngộ, chúng ta thoát khỏi tử vong. So I wish you all that you, with all ease and happiness and health, follow successfully all the 5 precepts and the 8 precepts during all the Uposatha days. And through clear understanding of impermanence, unsatisfactoriness, and not self, in
thanks to your generosity, ethics, and meditation, you achieve the eternal bliss of Nibbana in this life or latest in the next life. Sadhu, sadhu. Tôi xin chúc phúc các bạn này với cái sự mà hiểu biết về mình, cái sự thực hành mình, với sự bố thí rộng rãi, bố thí cái sự mà hiểu giới, vì giới của mình vào những ngày lễ ngũ giới, mà mỗi ngày là ngày bố thí u và giữ pháp giới là ngày u sa la. Chúng ta sẽ quan sát được và thực hành thiền định, chúng ta sẽ quan sát được sự vô thường, khổ, vô ngã và từ đó chúng ta đạt được sự an lạc, vĩnh hằng của niết bàn. Chúc các bạn. Sadhu, sadhu, sadhu.